trở lại. Có thể nói là cái đang đi tìm một cái quán bún bò Huế mà để ăn sáng sau mùa dịch. Có thể nói là trong suốt mùa dịch hầu như là đã xa rời bún bò Huế, và tự nhiên đây thèm bún bò Huế quá. Sáng nay là sáng thứ hai đầu tuần ngày 11 tháng 5 năm 2020 thì đi rảo chạy dọc cái đường Vạn Kiếp tìm lại cái bún bò Huế sụn gân, bún bò Huế sụn bò. Cái quán này ngon mà mình có một dạo mình thấy đâu mất tiêu không thấy quán luôn, mà bữa nay quay trở lại đây thì mình dòm thấy nó hơi lạ chút xíu, không biết phải đúng không, là cuối cùng là đúng thì cũng đúng là hai vợ chồng anh chị này không biết lý do làm sao có một thời gian dài biến mất luôn. Chút xíu mình tới mình hỏi thăm, thì nhiều khi có nhiều câu chuyện mà đi một vòng vài tháng và quay lại, hoặc là đi một năm sau tự nhiên mọi thứ đổi khác hết. Là mình cũng hơi hoài nghi không biết. Ủa sao có con dạo thấy như đâu có thấy chỗ này mất tiêu luôn rồi đó? Dạ đúng rồi đó, thì em chuyển qua bên Alibaba đó anh. Alibaba là ở đâu? Đây, sau lưng cái mặt sau. À cái đường hẻm này hả? Dạ đúng rồi. Qua hết đó hết 5 tháng nè. 5 tháng từ tháng mấy? Em qua từ lúc tháng 11. Tháng 11 năm 2019 á. Trời ơi. Dạ. Hèn chi đi cứ đi làng ngó mà. Dạ. Hôm bữa rủ mấy đứa em đi ăn nữa mà không thấy. Dạ. Rồi xong giờ sao bên đây nó cho thuê lại hả? Dạ đúng rồi, em mới chuyển qua đây được một tuần đó anh. Con sủng không mất bún em này. Rồi bán mấy chục năm mà nó đổi chỗ. Trời ơi. Trời ơi, chạy lui cũng không. Chắc qua bển người ta đâu biết đúng không? Dạ đúng rồi, qua bên đó mất khách rất là nhiều luôn anh. Người ta không biết hay... Dạ đúng rồi, không biết là một phần nữa là nó trong quốc quá. Dạ. Chỉ là đa số là em bán khách quen là nhiều, còn khách vãng lai thì ít lắm. Rồi qua đây mới làm lại dàn mái che rồi hết. Dạ, này. cái này của cái anh Mạnh cho em thuê, anh làm cho em á. Ủa vậy trước ở đây là chủ khác? Cũng là của cái chủ đó luôn. Dạ, cũng là chủ đó luôn. Cái này đất của anh luôn? Dạ không. Đất của công trình. Của công trình á. Nó sụn đây. Chính gì đó? Dạ, em để đầy đủ luôn nha anh Định ha. Anh Điền ha, em cho ít bánh thôi ha. Ít bánh. Dạ. Ít bánh với sụn đó. Sụn với lại cái bò chả đó, nạc chả. Dạ. Nạc chả sụn. Ít bánh. Hiện nay bán bánh ướt. Bữa nay có bán bánh ướt nữa hả? Dạ. Quá tuyệt vời luôn, nước mắm. Nước mắm gì? Nước mắm của anh đó, em lấy nước mắm nấu. Ồ vậy hả? Dạ. Ôi sao hay vậy, sao biết mà lấy nước mắm của anh vậy? Nhân viên anh tới giới thiệu cho em mà. Trời ơi, nó giới thiệu anh làm luôn á. Nó giới thiệu mà nó đâu biết anh đã từng tới đây rồi đúng không? Dạ em có nói, em có kể cho em gái đó nghe. Dạ. Em làm để bán khách luôn hả? Dạ đúng rồi, em làm bán khách luôn á. Còn đây nè, làm luôn cả bánh ướt nữa, bánh ướt. Dạ, bánh ướt. Đây là nước chấm của... Trời ơi dễ thương chưa, tình thương mến thương. Trời ơi hơi bất ngờ luôn. Em để ở đây đó. Rồi em làm gì làm cho anh dĩa bánh ướt đi. Ủa ít bánh thôi. Cơ bản là muốn ăn nước mắm. Bữa nay mình có chỗ để lên kêu nó đúng rồi. Giờ tiệm bún bò sụn gân ở cuối đường Vạn Kiếp mà nay có luôn cả bánh ướt nữa nha. Địa chỉ là 177, 179 thôi. 177, 179 đường Vạn Kiếp. Dạ đúng rồi. Sau 5 tháng quay trở lại. Cộng thêm có tính mùa dịch nữa đúng không? Dạ đúng rồi. Có tính thêm mùa dịch nữa không, là 3 tháng nữa là 8 tháng. Trời ơi trời.
Đây là cái cạnh cái quán này để cho mọi người dễ tìm, là rất nhiều khán giả của Coleman nói là phải quay cái quán để nhiều khi đi tìm nhận diện, tại vì sợ lộn ở ngay một cái vỉa hè như vậy thôi. Đó, mà ngồi mát lắm nha, mình nói thật đó nha. Đó, hôm nay bên này có máy mới nữa nè. Hỏi nhiên. Được không? Được không? Ồ, Nóng quá. nghe mừng quá à. Nóng quá à. Bóc vô cái sao đó. Ít bánh rồi, thơm quá. Thôi được rồi nha. Dạ. Cái chén lên cho chị nha. Biết sao lấy nước mắm á, để thục lùa để mấy chai nước mắm ở đây nè anh. Ủa vậy hả? Trời ơi dễ thương vậy. Để em mắm lên quảng cáo nha. Trời. Tại vì em ăn thấy ngon quá trời luôn. Tại vì em thục lùa lại chút xíu, để thục lùa để trong Có sao nói vậy nha. Dạ. Góp ý nha chứ đừng Không, cái đó là em nói thật. ừ chứ không mà Em là nước mắm anh không á. nghe mừng hết lớn luôn Bữa đó thiệt. em mới lấy có hồn thôi, nhưng mà hôm nay là em sẽ lấy 4 hồn. Rồi vô trao đổi rồi để đại đi em. Dạ, hướng bên đây sáng. Chú ngồi ở đây. Ở đây hả? Ở đây nó sáng. để nó coi nào sáng. Dạ. Dạ bên đây sáng rồi. Ánh nắng mặt trời. Cái này là này bún quế nè, còn này nước mắm này là của này. Đó. Rồi ngồi đây. Em thêm là chén ớt bằm đi. Rồi, ớt bằm. Ớt này nè, ớt nước mắm bánh ướt nè. Lấy ớt không mà phải lấy nước mắm mình. Không, ớt không mà ớt nhiều á. Tự nhiên đi ăn bún bò qua thấy bánh ướt thì thèm quá. Quất luôn. Đây phải thử nước mắm trước nha. Đây. À. Được, duyệt. Quá. Đã được. Khi nào bún bò ra biến cái báo luôn nha. Phải vậy. Đó. Trời ơi. Nhưng mà thèm vậy. Thôi thử miếng thôi nha, này để chắc để lát để dành. Trời ơi. Đừng nói xa nhau. Dạ. Rồi nhiên cho em qua. Rồi cảm ơn nhiều. Bánh ướt nóng. Le đi ngon. Tấm vô đây nữa. Hãy ăn theo cách của bạn. Trời, hóa ra nhân viên mình đi tới đây chào bán nước mắm mà mình không biết. Bản thân các bạn nó cũng biết luôn. Rồi chén bún bò nha. Ăn đắt. Rồi pha nước mắm mà có bí quyết gì mà ngon vậy trời. Nói chung là nước mắm ngon là một lẻ, nhưng mà cái nước mắm mình nó raw đó thì nó ngon không nói, nhưng mà cái này là pha. Phải pha làm sao cái lượng đường nè. Cái này mình cảm giác là không có chanh luôn. Phải là không phải pha đâu, nấu luôn á.
chắc là chị ấy đổ dùng cái chai nước mắm nước chấm 2 độ men xong đổ vô nấu luôn, giống như mình làm, giống như bà ngoại làm nước mắm tôm đấm vậy đó. Đó, dạ, còn cái này để lát xíu tính rau, xíu tính sổ em làm xong nhé. Anh mình có thể để rau nữa để ủng hộ. Đúng. Đây nè, sao? Không thành vấn đề. Trời ơi. Sụn. Trời, cái tô quá chất lượng, quá hớp luôn. Em để nhiều sữa em bánh rồi. Trời, tôi ăn đồ tèm lem hết trơn. Nhiều sụn và ít bánh. Già rồi. Xương sụn một xương cốt rồi nó yếu hết rồi nên là nói mà ăn cái quá là lúc mà răng mình còn răng riêng. Giờ răng mất riêng rồi, nhưng mà nhai vẫn còn ngon nhá. Nó hơi yếu hơn chút. Trời, dễ thương mình quá, dễ cho mình sụn quá trời sụn luôn. Cái này là ăn tô sụn giống ăn bún bò. Ngon mà. Chung là quay lại cái quán bún bò Huế sụn cái đường dạng kép này á, thật sự là mình rất là xúc động. Xúc động đầu tiên là mình thấy cái logo mình nó vẫn còn nằm trên cái xe của chị, cái tủ kiến của chị. Lần thứ hai mình chạy đến nước mắm một hôm mang đi bán. Đây là nước chấm 2 độ mình cũng biết chắc luôn. Cái này là để nguyên chất, còn cái này là pha. Với bánh ướt thì chị nấu đó, còn với cái gì chị chiết vô cái chai như thế này để chị bán đó. Nói thật với quý vị luôn, với các bạn là nãy giờ vô lo xơi mà quên nêm nếm. Nước mắm mình ăn mình biết. Bún chanh. Thời tiết Sài Gòn mấy bữa nay nó nóng một cách kinh khủng khiếp. Một phần đó là ăn nóng, một phần mà thời tiết nóng quá, buổi sáng ngay mới sáng sớm thôi, nhiệt độ là bao nhiêu. Thôi tiếp tục trở lại với em sụn nhà mình.
Xuân đây á, anh chị nấu rất là mềm, dễ ăn. Đó, mình nãy có chia sẻ với các bạn, răng không phải răng zin nhưng mà nhai vẫn được. Cho nên là quý anh chị cô bác nào mà lớn lớn tuổi giống như Coleman mà răng hơi yếu yếu đừng lo nha, chúng ta vẫn có thể không phải là cạp mà chúng ta có thể cắn được, nhai được, nghiền được. Nói chung là quán này mình đã từng review rồi và nhận được rất là nhiều sự ủng hộ quý khán giả. Mình còn nhớ có nhiều khán giả lớn lớn tuổi cũng nói là tìm đi ăn tới đây mà thấy nó đúng là ngon thật, nhưng mà không hiểu tại sao mấy tháng nay tự nhiên biến mất luôn, 5-6 tháng nay tự nhiên cái quán này biến mất, là vì mặt bằng này không có cho thuê được nữa, lý do gì đó mình không biết. Sau đó anh chị phải dời vào cái đường hẻm bên trong thì người ta không có rất ít khách biết, cho nên là cuối cùng không bán được. Chắc có lẽ là quý vị các bạn biết rồi, sinh nhai của cả gia đình lệ thuộc cho đúng một cái xe bún bò này mấy chục năm trời. Và chưa kể là cộng thêm dịch bệnh nữa, nghe thương hết sức. Dặn chị cho ít bánh, do ít bánh này mà cho ít cái sụn quá trời lắm. Là quên những rau nữa, mình phải có rau muống sống mới được. Đây, ôi ơi cục sụn nè. Sụn này chắc tôi nhai không nổi quá, chắc cỡ Cương nó mới nhai nổi, chứ mình nhai sao nổi. Thôi mình lấy miếng ăn miếng thịt nè. Rồi, sụn và thịt ngon không nói ha. Giờ phải thử thêm cái này. Chả. Chả mày, chấm nước mắm. Bún bò mà không thấy bún đâu. Bún bò sụn mà không thấy bún đâu, toàn thấy bò với sụn không. Quý vị bạn thân mến, buổi sáng đầu tuần của Coleman là như vậy. Mình bắt đầu quay trở lại, cố gắng sẽ quay trở lại một buổi sáng để đi review các quán ăn. Mình vẫn còn nhớ là có một số fan, một số khán giả của mình nó vẫn nói: chú ơi, cho chú không đi một vòng lại sau 3 tháng, sau 6 tháng, sau 1 năm những cái quán chú đã từng review để xem quán nó còn hay không. Mình
mình cũng còn nhớ có những bạn nhắc mình ở cái quán cơm tấm gì ở trên đường Nguyễn Kiết lâu quá, không biết nó còn bán hay không, mà hình như là không còn bán nữa. Tức là có nghĩa là một số cái địa chỉ mà Caramel đã từng giới thiệu á, thì khoảng một thời gian thì biến mất đâu đó vì lý do gì đó mình không biết. Mà mình nghĩ đây cũng là một trong những cái ý hay đó. Sau 6 tháng hay sau 3 tháng gì đó mình quay trở lại coi người ta buôn bán làm sao. Thì khi có cái gì khó khăn thì mình lại giới thiệu trở lại giống như cái quán này. Nãy nghe chị nói mà nghe cũng xót xa hết sức. Giờ quanh kia ế quá anh ơi, đã khán giả không biết. Xưa đây bán đắt bao nhiêu, quanh kia bán ế bấy nhiêu. Khách họ không biết, một cái hàng đó là họ vô trong hẻm họ thích, mà vô mặt sau mình cũng biết cái chỗ đó như thế nào luôn. Mình chỉ bẵng lên mấy tháng mình thấy chỗ này không má mình nghĩ hay là anh chị đã tìm được mặt bằng nào xịn lắm rồi. Có đã. Too much for me. Nhiều quá. Quay trở lại này chút xíu. Đây, những ai tính đồ bánh bò, bún bò bánh ướt nha. Hãy đây là những ai là tín đồ của bún bò bánh ướt, hãy đến số 177 179 đường Vạn Kiếp, phường 3 quận Bình Thạnh. Và không chỉ là thưởng thức được bún bò ngon, sụn ngon, bánh ướt ngon, mà quý vị các bạn còn được thưởng thức nước mắm của Coleman nữa. Rất mong là quý khán giả và những người đã từng thích cái quán này lắm. Hôm nay quán này nó quay trở lại đây rồi, mọi người quay trở lại ủng hộ nhé, giúp đỡ cho anh chị. Mang cảm ơn và xin chào tạm biệt. Hẹn gặp quý vị và các bạn. Xin được kém thông tin luôn và bánh mì Caramel đã mở là trở lại trên bên 66, không chỉ ở 121 Ngõ Thám phường 3, 121 Ngõ Thám phường 6 quận Bình Thạnh, mà còn mở trở lại hôm nay đã chính thức mở trở lại 366 Xuyệt 2 Đá Thăng Long phường 3 quận Bình Thạnh. Và mình sẽ có một bữa để review trở lại để mọi người biết rằng là bánh mì Caramel đã trở lại 2 địa điểm và chuẩn bị sắp tới sẽ đi thật nhiều địa điểm. Xin chào tạm biệt.